Nếu bạn thích làm mộc và đang có ý định khởi nghiệp chuyên gia công kinh doanh các mặt hàng đồ gỗ mà chưa biết nên chọn máy CNC nào phù hợp thì đừng quên bỏ qua video ngày hôm nay để công việc được thuận lợi và mang lại lợi nhuận cao nhé. Một, xác định đúng mục tiêu. Đầu tiên, để mở một xưởng gỗ, khách hàng cần phải xác định rõ được mục đích mở xưởng của mình. Thông qua tìm hiểu xu hướng thị trường, sự phát triển của thị trường, cộng thêm việc vốn đầu tư của bản thân để hướng đến quy mô nhà xưởng nhỏ hay lớn, xưởng mộc theo quy mô gia đình, hàng xuất khẩu hay sản xuất đơn lẻ. Để thành công, bạn cần phải xác định rõ mục đích công việc. Đây là tiền đề quan trọng để bạn triển khai những bước tiếp theo. Thứ hai, xác định được sản phẩm cần sản xuất. Khi không xác định được sản phẩm, khách hàng sẽ rất khó để lựa chọn dòng máy CNC phù hợp. Đúng hơn là không thể đầu tư máy CNC được khi chưa xác định được sản phẩm. Khi xác định rõ, khách hàng chuyển sang tìm hiểu dòng máy CNC đục gỗ phù hợp. 2. Tư vấn máy CNC đục gỗ phù hợp với từng xưởng. Với khách hàng chuyên làm hàng gỗ công nghiệp, cắt vách ngăn phòng khách, vách phòng thờ hay kết hợp thêm các vật liệu quảng cáo, chúng tôi có dòng máy CNC 13251 đầu. Với khổ mặt bàn 1m22 x 2m44, máy có thể cắt được tất cả các khổ vật liệu công nghiệp thông dụng 1m2 x 2m4 như tấm MDF, HDF, Formex, Alu, Mica hay PVC. Dòng máy cắt CNC này có thể cắt khắc trên hầu hết các loại vật liệu thông dụng khác nhau như cao su, inox, nhôm, đồng, bảng mạch. Với khách hàng chuyên sản xuất hàng tranh gỗ, tốc lịch, giường, cửa tủ, nội thất mỹ nghệ, gọi chung là đồ gỗ họa tiết 3D. Khách hàng lựa chọn cấu hình máy CNC đục gỗ 3D khổ 9015, 1325, 2225, 1825 hay 3217 hoặc nâng cấp kéo dài rộng hơn theo nhu cầu của khách hàng. Tùy theo lượng sản phẩm đầu ra mà bạn lựa chọn kích thước với số đầu khắc máy phù hợp. Với dòng máy CNC đục gỗ này, giá chủ yếu dao động từ 100 đến hơn 200 triệu đồng. Tuy nhiên, chúng tôi sẽ giới thiệu cho bạn một cấu hình phù hợp nhất với hầu hết nhu cầu đục khắc đồ gỗ họa tiết 3D như sau. Máy CNC 22256 đầu, top 1 phân khúc máy bán chạy nhiều năm liền tại CNC Đông Phương. Máy có khổ mặt bàn 2m15, dài 2m44, thiết kế 6 đầu đục, trên máy có thể làm vô cùng đa dạng các mặt hàng, đòi hỏi đục chạm, sản phẩm lớn, lên tới 1m8 x 2m4 và nhỏ nhất khi làm đồng thời cả 6 đầu là 34cm x 2m4. Với khách hàng chuyên sản xuất hàng tượng, chân bàn ghế tân cổ điển, trụ rồng, gọi chung là những mặt hàng đục xoay tròn, CNC Đông Phương có dòng máy CNC đục gỗ khổ 2614, dòng máy kết hợp 3 trục X, Y, Z và trục A xoay tròn vật liệu, lựa chọn đầu đục theo nhu cầu của khách hàng từ 4 đầu trở lên. Để được tư vấn kỹ hơn về các dòng máy, mời quý khách hàng liên hệ tới hotline 0968 68 9988, 0383 669 966. Xin chào và hẹn gặp lại!